Before I throw open the floor, I'd just like to get two quick updates from other parliamentarians who are joining us today. And firstly, from Vietnam, as the Vice Chairman of the Health Committee, and that's Honourable Mr Dang Thuan Phong, MP, to update us on the situation in Vietnam. Come on. Yep. And he'll speak in Vietnamese, and then Mr Vu, who's the translator, will give us a quick translation. Yeah. No, the handheld up close is the best way. Yeah. Yep. That's easier that way. Thank you. Trước tiên tôi xin phép trân trọng kính chào và chúc sức khỏe tất cả vị đại biểu. Well, first of all, I'd like to express my sincere thanks to all of you. Tôi xin phép cập nhật cái tình hình dịch HIV/AIDS tại Việt Nam, một số nét khái quát để cho các vị hiểu về thực trạng của Việt Nam. And I'd like to give you some updates on the HIV/AIDS in Vietnam so that you would be further aware of what's happening in Vietnam at this point. Tính tới thời điểm 30 tháng 4 năm 2014 này đó, thì chúng tôi cũng đã đạt được cái mục tiêu 3 giảm, nghĩa là giảm cái số nhiễm HIV mới, giảm cái số người mà chuyển từ HIV sang giai đoạn AIDS, và cũng đã giảm cái số mà bị bệnh AIDS bị tử vong. Tuy nhiên cái lũy tuyến đối với cái người nhiễm HIV ở cả trong đất nước Việt Nam thì nó vẫn còn cao. As of 30th of April 2014, we have reached 3 reductions: reduction in HIV infections, reduction in newly death caused by HIV/AIDS, and the reduction in the not newly infected HIV people. However, the total number of HIV/AIDS infected people across the country still remain high. It remains high. Cái số người nhiễm HIV đến giờ phút này là 219.163 người. Số bệnh nhân AIDS là khoảng 67.557 người. Cái trường hợp tử vong do AIDS là 69.449 người. Cái tỷ lệ nhiễm HIV là 248 người trên 100.000 dân. As of today, the number of HIV infected people is 200,000. No, sorry, it's 219,000. And the number of AIDS people who got AIDS is 67,000, and a death toll at this point is 69,000. So the ratio on population is 248 per 100,000. Nhận diện về cái dịch này đó, thì cái độ tuổi mà nhiễm HIV phát hiện trong thời gian qua chủ yếu tập trung từ lứa tuổi từ 20 đến 39, nó chiếm 79% cái số nhiễm H. The average age of people who are having AIDS and HIV in Vietnam is ranging from 20 to 39, accounting for 70% of the total number of HIV/AIDS. Con đường lây truyền chính chúng tôi phát hiện là từ những người mà tiêm chích ma túy, họ lây truyền cho nhau, họ lây truyền cho vợ họ, cho bạn tình của họ. Cái tỷ lệ này là chiếm 77%. The main way of HIV transmission in Vietnam is from people using drugs, or they transmit HIV to their partners, to their wife, their kids, and this way of HIV transmission in Vietnam accounts for 77%. Ngoài ra cái nhóm lao động tự do thì nó cũng là một trong những cái đối tượng bị nhiễm H nhiều. And we also have a problem with migrant workers. Về ứng phó của Việt Nam sắp tới thì chúng tôi cũng đang đứng trước khó khăn về nguồn lực cho công tác phòng chống HIV. And about how we respond to this, the first challenge that we have is a resource for this. Để xử lý vấn đề này thì chính phủ cũng đã có đề án đảm bảo tài chính cho hoạt động phòng chống HIV giai đoạn 2013 đến 2020 và bám sát theo mục tiêu của Liên Hợp Quốc.
Well, in order to fulfill the task, the government has set up a national plan, or the national financial plan, to ensure financial resources for HIV/AIDS program in Vietnam. And this program goes from 2013 to 2020, and it goes along with the United Nations goals and targets. Và tại các cái diễn đàn quốc tế như thế này thì cả chính phủ và Quốc hội Việt Nam mong muốn là tiếp cận được nhiều kinh nghiệm hay, cách làm quý của các nước để có thể nghiên cứu vận dụng cho Việt Nam. And we also have set a target to further interact with the international organization, with foreign parliaments, to learn and to acquire knowledge on how you deal with this issue in your area. Về phía Quốc hội Việt Nam thì chúng tôi tiến hành một số bước như thế này. Thứ nhất là sẽ rà soát mục tiêu chung, mục tiêu cụ thể và chọn các cái mục tiêu ưu tiên để thực hiện cho phù hợp với nguồn lực hiện có của quốc gia. For the National Assembly of Vietnam, for the Parliament, we are in the next few years we will be reviewing a number of programs and targets to select a specific and crucial and practical targets to focus on. Thứ hai là chúng tôi phân bổ nguồn lực một cách hợp lý, hiệu quả, tránh cào bằng và không để manh mún, và sẽ kiểm soát chặt chẽ, ưu tiên chi cho đầu tư phát triển để cho những người mà bị HIV/AIDS họ trực tiếp hưởng lợi từ các cái chương trình quốc gia. And the second part would comes with what Steve mentioned before, is about the appropriation. Our National Assembly will be working hard, will be controlling the budget, will be working on the budget submitted by the government to make sure that the money will be spent directly or sufficiently for those who need. Thứ ba, chúng tôi sẽ huy động các nguồn lực xã hội hóa vấn đề này, trong đó chú trọng lớn về ngân sách nhà nước, ngân sách địa phương, gia đình người nhiễm HIV và các cái thành phần kinh tế khác, và không ỷ lại những cái nguồn tài trợ quốc tế mà thời gian qua Việt Nam thụ hưởng. And the next target would be to mobilize all resources available to us. It would come from the national budget, from local budget. It would come from the family itself. It would come from the person himself or herself. We would try to reduce we would try to not to rely too much on international and foreign aids. Tiếp theo là chúng tôi cũng đang hoàn thiện thể chế về pháp luật, đã chỉ đạo rà soát để mà vận hành thực thi hiến pháp mới, trong đó chú trọng quyền con người, quyền công dân, trong việc chỉnh lý, sửa đổi, bổ sung các cái dự án luật liên quan tới mại dâm, ma túy và HIV. And of course, we also have a new constitution, and for the time being, we will be working on new laws, new legal documents that would promote further human rights, civil rights, and rights of people with HIV/AIDS in a way to finalize and to complete our legislative process to make it more benefit to those who are affected by HIV/AIDS. Để làm được vấn đề đó thì đòi hỏi chúng tôi phải phối hợp đồng bộ và toàn diện, như là xây dựng kế hoạch, tổng kết thực tiễn, đánh giá hoạch định chính sách để nâng cao trách nhiệm các ngành các cấp. And in order to do that, we as Parliament will be working closely with the government to make sure that our government policy and the Parliament law would come all together for a good sake of people with HIV/AIDS. Cuối năm nay, Quốc hội Việt Nam sẽ phối hợp với IPU và UNAIDS dự kiến tổ chức hội nghị và có một cái chuyến đi thực địa để các nhóm cố vấn của IPU và các thành viên của IPU đến thăm và làm việc tại Việt Nam. At the end of this year, the National Assembly of Vietnam will be working with IPU and UNAIDS to organize a field trip in Vietnam for UNAIDS and IPU experts to see everything for their own eyes. Chúng tôi sẽ tạo điều kiện để cho các đại biểu tiếp cận cái tỉnh Điện Biên, một cái tỉnh biên giới phía Bắc của Việt Nam, nhưng mà đã có cái chương trình thí điểm về điều trị 2.0 rất hiệu quả. And we will try to bring you to Dien Bien province, which is an excellent example for a 2.0 or a treatment program. Sẽ nghiên cứu tổ chức hội nghị chuyên đề nghị sĩ và công tác phòng chống HIV/AIDS để nhằm mục đích tạo diễn đàn cho nghị sĩ các nước trao đổi kinh nghiệm đối với những thành công và thách thức trong phòng chống HIV/AIDS.
We will also host a workshop on parliamentarians against HIV/AIDS. I hope that it will be an excellent opportunity for parliamentarians across the globe to sit down and exchange experience and knowledge. Các hoạt động này là nằm nâng cao cái nhận thức, cam kết của các nghị sĩ trong việc hoàn thành mục tiêu trong cái tuyên bố chính trị về phòng chống HIV/AIDS của Liên Hợp Quốc và tăng cường cái năng lực của nghị sĩ để giải quyết các cái thách thức về mặt luật pháp và tài chính cho cái quá trình điều trị HIV/AIDS. These two activities are supposed to raise awareness of parliamentarians both in Vietnam and from other countries, and to fulfill the United Nations Declaration on HIV/AIDS. Trên cơ sở hai hoạt động trên, Quốc hội Việt Nam, IPU và tổ chức UNAIDS sẽ cân nhắc xem xét cái khả năng tổ chức một cái chuyên đề về nghị sĩ phòng chống HIV/AIDS tại Đại hội đồng IPU 132 tổ chức vào tháng 3 năm 2015 ở tại Việt Nam. Well, based on the outcomes of these two activities, the National Assembly of Vietnam would be thinking or would be proposing a specific workshop during the General Assembly of the 132nd IPU General Assembly will be held in Vietnam next year. Chúng tôi rất mong được đón tiếp các bạn ở tại Việt Nam và sẽ có nhiều cái trao đổi lý thú về vấn đề này để mang lại hiệu quả một cách cao nhất. Well, we very much hope that we would be able to welcome you all to Vietnam for this activity. Okay, come on. Thank you very much, Mr. Dang. I'd now like to call on our Indonesian parliamentarian, Dr. Ms. Oki Asokawati, to give us an update from her perspective in Indonesia. Okay, thank you, John, for this opportunity. And I'm here to just make a report as a local intervention on 2014 updates in our country. And it will be completed with what Dr. Nova already gave the speech before. Prevalency HIV/AIDS in our country still have to make a big effort to make the graphic decrease. And one of the obstacles is about budgeting. The state of budgeting, accordingly to the legislation, it should be 5% from state's budgeting. But until now, we just have less than 2.1% for the health budgeting. And on the 2001, there is a shift in government. It means from centralization to decentralization. And not local government has the policy to make good budgeting in a health sector. And Indonesia has 33 provinces, and there is 16 provinces already have the government areas or local regulation related to the prevention of HIV/AIDS. And there is also about 34 districts and cities who makes the same things. And the big major step, what I think, to make the prevention of HIV and AIDS is the join of our largest spiritual organization in our country. We call it NU, Nahdlatul Ulama. And Nahdlatul Ulama joined as a principal recipient. And I'm very grateful because the top leader of our spiritual organization makes some da'wah in some mosque and also in a spiritual community. And I'm sure and hope that the involvement of the largest spiritual organization in our country will make the socialization and awareness of the community, how to help the community more healthy and welfare. The top leader of our spirituality, they don't make any blaming to everyone, but they share how to make the good life, the better life, and the welfare the community. I think that's the local intervention
updates in 2014 from our country. Thank you, John. Okay. Thank you very much, Dr. Oki.